Lễ bốc thăm AFC Cup 2022 15 giờ ngày 17 tháng 1 trực tiếp trên các nền tảng của FPT Play. Sân chơi lớn nhất cấp độ câu lạc bộ của châu Á sẽ trở lại. Nơi Hoàng Anh Gia Lai tiếp bước Viettel FC trên hành trình chinh phục. Trước những đại diện lớn nhất của bóng đá châu lục, lễ bốc thăm AFC Champions League 2022 13 giờ ngày 17 tháng 1 trực tiếp trên các nền tảng của FPT Play. Lễ bốc thăm AFC Cup 2022 15 giờ ngày 17 tháng 1 trực tiếp trên các nền tảng của FPT Play. Sân chơi lớn nhất cấp độ câu lạc bộ của châu Á sẽ trở lại. Nơi Hoàng Anh Gia Lai tiếp bước Viettel FC trên hành trình chinh phục. Trước những đại diện lớn nhất của bóng đá châu lục, lễ bốc thăm AFC Champions League 2022. Chào mừng quý vị và các bạn trở lại với các buổi lễ bốc thăm. Sau AFC Champions League, bây giờ sẽ là AFC Cup có trên FPT Play. Xin gửi lời chào từ Kuala Lumpur, Malaysia, quê nhà của Liên đoàn bóng đá châu Á, và tôi là Jung Wan Won, chủ trì của buổi lễ bốc thăm vòng bảng AFC Cup 2022.
Mùa trước thì câu lạc bộ Mubarak từ Bahrain đã xuất sắc bước lên ngôi vị cao nhất của mùa giải. Và trước khi mùa giải bắt đầu, tại sao chúng ta không nhìn lại những khoảnh khắc đáng nhớ nhất tại kỳ AFC Cup 2021? Xin mời quý vị và các bạn hãy cùng hướng lên màn hình. Vâng, hy vọng rằng những thước phim vừa rồi sẽ làm các bạn hài lòng. Tương tự mùa giải trước thì AFC Cup 2022 sẽ được tổ chức theo thể thức tập trung để đảm bảo an toàn và sức khỏe cho các bên liên quan. Hơn nữa thì sự thay đổi người 5 người ở một trận đấu vẫn sẽ được áp dụng. Ngoài ra thì AFC đã quyết định nới lỏng điều luật về sử dụng cầu thủ ngoại quốc. Theo đó thì các câu lạc bộ có thể sử dụng số lượng cầu thủ ngoại bất kỳ nhưng vẫn giữ hạn mức quanh ngoại bình là 3+1. Và sau đây sẽ là những thông tin mà chúng ta cần lưu ý. Nhưng trước khi bước vào sự kiện chính thì quý bạn cùng hướng lên màn hình để nghe thông điệp từ Tổng thư ký của AFC, ông Dato Winston Jones. Participating member associations and clubs, football fans, members Xin chào of the các hiệp hội media, thành viên, dear friends. các câu lạc bộ, On người hâm mộ behalf bóng of đá the và AFC quý vị president, báo chí thân mến. Welcome to the AFC Xin chào Cup những người bạn của tôi. 2022 Group Stage Thay mặt cho Draw, Chủ tịch one AFC, of chào the mừng mọi người đến với một trong những anticipated sự kiện events nổi bật của in bóng đá our châu Á, Asian club lễ bốc thăm vòng bảng của calendar. AFC Cup The 2022, return of the một trong AFC những giải Cup đấu in danh giá nhất châu lục. 2021 underlined the AFC's Sự trở lại desire của AFC to Cup provide vào năm Asian clubs 2021 with đã a nhấn viable mạnh khát platform vọng to của showcase AFC their cung cấp cho undeniable các câu lạc bộ talent. châu Á một nền tảng khả thi Despite để có thể the thể hiện various tài năng. challenges Không thể posed phủ nhận by của the họ. pandemic, Asian football remains Và bất chấp strong, những thách thức thì bóng and we đá are châu Á vẫn committed phát triển mạnh towards mẽ. the successful delivery Chúng tôi cam kết of vào our sự thành công của giải đấu, đồng while thời safeguarding sẽ the bảo vệ health được sức khỏe, and sự an toàn safety of của tất everyone cả mọi người tham gia. involved. The completion of the AFC Cup 2021 established that we can overcome adversity AFC Cup together. 2021 đã thành công. For this, Đó là một bằng chứng I cho thấy must thank chúng ta có our thể member cùng nhau vượt qua được associations nghịch cảnh. and their participating clubs Và cũng vì điều này for thì their tôi muốn cảm ơn các hiệp hội thành viên unwavering và các câu lạc and bộ for vì sharing sự hỗ trợ the hết mình. AFC's mission to deliver top class Bởi vì competitions. sứ mệnh của AFC The là mang AFC đến những Cup giải has đấu đẳng cấp provided nhất. many magical moments in its history, but more importantly, AFC Cup cũng mang our đến nhiều khoảnh khắc developing mang member tính lịch sử. associations have Nhưng quan trọng hơn benefited là lợi ích khả by quan mà playing các hiệp hội in thành viên the có được. competition. Over the years, the prize money has increased, and we are Qua các năm committed thì số tiền to the thưởng ngày travel càng tăng contributions for the và chúng tôi cam benefit kết of sẽ the đóng góp nhiều hơn participating cho sự phát triển clubs. của các câu lạc The bộ tham gia. support we have received during these challenging times Tuy nhiên thì has sự been hỗ trợ mà immense, chúng tôi đã nhận được and I trong thời must gian thử thank thách này the officials, members là vô of the cùng lớn. media, our Và vì commercial thế thì một and lần nữa broadcast tôi phải cảm ơn partners, các hiệp hội thành and viên, of course các phương tiện our truyền thông, fans các for đối tác thương standing mại, truyền behind hình
Và tất nhiên là cả những người bạn luôn đứng sau giải đấu. Chúc cho các câu lạc bộ trong lễ bốc thăm hôm nay thật nhiều may mắn. Cảm ơn mọi người. Và chúc các bạn, những người xem online chương trình này, sẽ cùng nhau tận hưởng bầu không khí và có được sự an toàn. Xin cảm ơn ông Dato. Như ông Dato Windsor đã nói thì đây hứa hẹn sẽ là một năm thú vị của giải đấu đối với người hâm mộ bóng đá trên khắp lục địa Á Châu. Bây giờ, xin mời quý vị và các bạn hãy hướng mắt lên màn hình để xem qua cơ chế bốc thăm. Trước khi chúng ta bắt đầu các buổi lễ bốc thăm thì hãy cùng nhìn lại những thông số kỹ thuật được đưa ra về buổi lễ bốc thăm này. Draw mechanism, preliminary stage, Chúng ta sẽ playoff đến stage với and group các stage. hình thái bốc thăm ở vòng sơ loại, vòng playoff và Slot vòng bảng. allocation for AFC Cup 2022. West Zone. Thứ Đây tự bốc là hình thăm ảnh của các liên đoàn ở khu vực Tây Á. Có 8 liên đoàn tham dự. Các đại diện của Liên bang Syria và Bahrain là nhiều nhất. Đây là South Zone, Central Zone. khu vực Trung Á. Trung Á. ASEAN Zone. Và đây là khu vực Đông Nam Á. Với những liên đoàn, và trong đó có Liên đoàn bóng đá Việt Nam. Ban đầu thì Việt Nam có 2 suất đại diện, nhưng tuy nhiên chỉ có Viettel là xác nhận sẽ tham dự AFC Cup. East Zone. Vì thế ở Việt Nam chúng ta chỉ còn lại 1 đại diện. Đây là East Zone. Preliminary stage and playoff stage. Chúng ta sẽ cùng đến với những quy định Principles. ở vòng sơ loại và vòng playoff. Participating clubs from the same member association shall not Các be câu lạc bộ paired tham gia đến against từ một each hiệp hội other. sẽ không được xếp Country chung bảng. protection. Participating clubs from a Các câu lạc higher bộ ranked tham member gia từ hiệp hội thành viên có thứ association hạng shall cao play hơn at a later sẽ stage. bắt đầu ở các vòng đấu sau. The participating club from the highest ranked member association will be paired against a participating club Các from câu lạc the bộ tham lowest gia từ ranked hiệp hội member thành viên có thứ association hạng in cao nhất each sẽ đối đầu với stage. các câu lạc bộ từ hiệp hội The thành viên participating có club thứ hạng from a thấp nhất higher trong ranked từng giai member đoạn. association Câu lạc pursuant to bộ the tham gia từ hiệp hội AFC thành club viên có thứ hạng competitions cao hơn trên ranking bảng xếp shall hạng các host câu lạc the bộ match. AFC sẽ là chủ nhà của The trận đấu. winners of the preliminary stage, Đội thắng ở if vòng any, sơ loại nếu shall có sẽ tham qualify dự for vòng the loại trực playoff tiếp, stage, và đội thắng with ở the vòng loại winners of trực the tiếp vòng playoff playoff stage sẽ được tham dự progressing vòng đấu to bảng. the group stage. Entries. West Zone. 2 clubs for 2 group Ở stage khu vực Tây Á slots. thì đã có 2 câu lạc bộ đi thẳng vào vòng bảng, đó là Hilal South Zone. và Arabi. 6 Ở clubs khu for vực 1 Nam Á group thì stage có 6 câu lạc slot. bộ cạnh tranh 1 vé vào vòng bảng. Central Zone. Còn tại khu vực Trung Á thì 3 sẽ clubs có for 3 3 câu lạc bộ group đi thẳng vào stage vòng bảng. slots. ASEAN Zone. Ở khu vực Đông Nam Á thì sẽ có 3 câu lạc bộ cạnh tranh 2 tấm vé vào vòng bảng. East Zone. Khu vực Đông Á sẽ có 2 câu lạc bộ cạnh tranh 1 vé vào vòng bảng. Match schedule. Các trận đấu sẽ bắt đầu cũng từ đầu tháng 4, từ vòng sơ loại, và vòng bảng, vòng playoff sẽ được bắt đầu vào ngày 19 tháng 4. Draw mechanism. Group stage. Chúng ta sẽ đến Draw với principles. các chi Những tiết bảng đấu. về việc Clubs bốc will thăm be ở các drawn bảng đấu. into 10 groups of maximum 4 teams each. Các câu lạc bộ sẽ được Groups A, chia thành 10 B, bảng, C, mỗi bảng tối West đa 4 Zone. đội. Group Với D, group A, B, South C, Zone. Groups E, với khu vực F, Tây Á, Central group D, Zone. khu vực Nam Á, Groups G, group H, I, EF, khu vực Trung Á, ASEAN khu Zone. vực GHI, khu vực Đông Nam Á và group G, East khu vực Zone. Đông Á. Participating clubs from the same member Các câu lạc bộ tham gia association đến shall từ not be cùng một hiệp drawn hội into thành the viên same sẽ không được group. xếp cùng một Country bảng đối protection với những vùng for có nhiều hơn zones một with bảng, more than one group. như là That is, Tây Á, West, Central, Trung Á and và Đông Nam Á. ASEAN Zone. Participating clubs Các will câu lạc be bộ tham gia allocated sẽ được into chia vào pots các nhóm hạt and giống be và được bốc drawn thăm into the vào relevant các vị trí positions có liên within quan trong each mỗi bảng, group in dựa trên các chỉ consideration of số the cân bằng technical kỹ thuật balance giữa between các the bảng đấu. groups. Entries. West Zone.
South Zone, Chúng ta cùng điểm lại danh sách các đội bóng ở từng khu vực. Central Zone, ASEAN Zone, Và đây là những đội bóng tại khu vực Đông Nam Á với câu lạc bộ Viettel. East Zone, Và khu vực Đông Á, Draw Mechanism, West Zone. Participating clubs are seeded khu vực into Tây Á four bao pots gồm bảng in A, accordance with the bảng B AFC và bảng club C, nhóm câu lạc bộ hạt competitions giống. ranking Các câu lạc bộ of được chia thành and 4 nhóm seeding dựa trên within bảng their xếp hạng member AFC association. của các hiệp hội thành viên Participating clubs from và pot hạt one giống của will câu be lạc bộ drawn trong into hiệp the hội thành viên. respective positions in the order of A1, B1 and C1. Participating Đội clubs hạt from giống pot với 2 A1, will B1, be C1 drawn into the first possible sequence tại between pot 2 A2, với B2 and ký hiệu C2, A2, B2 taking và into C2. consideration the country protection principle. Có The câu same lạc bộ draw Al principles Sep, in pot 2 Sabat apply và to Neban participating của Liban clubs from pot 3 and 4. và pot 3 với ký hiệu A3, B3 và C3 và pot 4 A4, B4 và C4. South Zone, Group D. No draw is required, and participating clubs will be allocated in accordance with the AFC club competitions ranking of their member association. Central Zone, Groups E, F. Clubs are seeded into four pots in Và đây là accordance những with câu lạc bộ the tại AFC pot 1, club pot 2, competitions pot 3 và ranking pot 4. of and their Đáng chú seeding ý within their member ta thấy association. có sự góp mặt của Participating clubs Nasab. from Họ pot sẽ có 1 trận đấu will be với drawn into the respective positions in the order of E1 and đại diện F1. với những ký hiệu là Participating E1 clubs from và pot F1 tại 2 pot 1 will với be hai câu lạc drawn bộ. into the Còn first có possible sequence Kujan between FC. E2 and F2, taking into consideration the country protection principle. The Tại same pot 2 draw còn có sự principles mặt in của pot Anti-Anchi 2 apply to và participating clubs from FC pot Doroi 3 and 4. ở pot 3 và pot 4. Pot 4 chỉ có một câu lạc bộ. ASEAN Zone, Groups G, H, I. Và tại khu vực Participating Đông Nam clubs Á, are seeded into four pots in chúng ta accordance with the có AFC thấy ở club bảng này thì competitions ranking Viettel FC of tại and nằm seeding tại pot within 1. their member association. Participating clubs from pot 1 will be drawn into the respective positions in the Ở khu order vực of Đông Nam Á thì G1, Viettel FC sẽ nằm ở pot H1 1, and nhóm hạt giống. I1. Participating clubs from pot 2 will be drawn into the first possible sequence between Viettel FC G2, sẽ chắc chắn không thể gặp H2 and câu lạc bộ I2, như Kuala taking Lumpur into City FC hay là consideration the Kaya country protection principle. của The KFC same draw Ilolo của principles in Philippines. pot 2 apply trước to thì participating cả clubs from pot 3 Viettel and FC cũng 4. như là Kenya đã có những trải nghiệm cùng với AFC Champions League. East Zone, Group J. No draw is required, and participating clubs will be allocated in accordance with the AFC club Ở đây là khu competitions vực Đông Á. ranking of their Ở bảng member đấu này thì association. không cần phải bốc thăm vì chỉ có một bảng đấu This duy will nhất thôi. conclude the draw for the AFC Cup 2022. Preliminary stage, playoff stage, and group Vậy là chúng ta stage. cũng đã có được những cái nhìn tổng quan về cách thức bốc thăm As explained in từng the loạt video, đấu the từ vòng đấu draw sơ loại, order will begin playoff from the cho đến West, vòng đấu bảng. Central and ASEAN zones. Thứ tự bốc There thăm will sẽ be bắt no đầu từ khu draw vực Tây Á, required Trung for Á the và Đông Nam South Á. and East zones as participating Khu clubs vực will Nam be Á và Đông Á allocated không in bốc thăm vì các đội bóng accordance with the tham AFC gia club sẽ được vào thẳng vòng bảng competitions dựa theo bảng ranking xếp of hạng their của các câu lạc bộ member AFC và các liên đoàn Now, thành since viên we tương are ứng. all clear on how it's going to work, Bây giờ tất cả let's đã welcome rõ, chúng ta today's hãy chào draw mừng người điều hành conductor lễ bốc thăm ngày hôm onto nay, the Phó stage, Giám đốc phụ the trách các Deputy sự kiện Director of Competitions HOÄC and Football Bedi Events, Kulov. HOÄC Berdiklov. Greetings from Kuala Lumpur, Malaysia, the home of Asian football, and welcome to the first official event of AFC Cup Chào mừng các bạn đến với buổi lễ bốc thăm ngày hôm nay. As explained during the draw mechanics and as explained by MC on the Chúng ta technical đều đã details of the biết được competition, cách thức bốc we'll be thăm đã được giải conducting thích draw trước đó. for 3 zones today, and without further ado, I will start doing draw Giờ thì for chúng ta West sẽ cùng zone nhau on my bắt right. đầu bốc thăm ở các bảng đấu ở khu vực As phía Tây. explained during draw mechanics, we have 4 pots to be distributed into 3 groups. In Pot một total, với đội we bóng have hạt 12 giống. clubs taking positions in groups bảng A, bảng B, bảng C. D, and C accordingly. As per the draw mechanics, we'll start drawing clubs from pot 1, followed by pot 2, then pot 3, and we'll conclude with pot 4 at the end of today's draw for West Zone.
Allow me to start Không giống như draw AFC for pot Champions 1. League thì ở buổi The lễ bốc first thăm drawn club của will AFC take Cup position 1 thì các in bảng đấu group sẽ được A. bốc theo thứ tự là từ pot 1 cho đến pot 4. First ball of the day, Và we quả bóng have đầu tiên, Al-Ansar from Lebanon. Ansar đến từ Current Al-Ansar đến champions từ of the Liban. AFC, current champions of the Lebanese Premier League. Họ They're coming cũng from đang là nhà capital vô địch Beirut. của Premier League Al-Ansar taking Championship position 1 in của group Liban. A. Một đại diện khác của Liban đó là câu lạc bộ Neme. Continuing the draw, pot 2. and taking position 1 in group B, we have the next club from pot 1, which is Al-Rifa from Bahrain. Câu lạc bộ Bahrain Al-Rifa Al-Rifa participated in the AFC Cup sẽ 4 ở times, with the bảng B. highest achievement being in 2010 when the club reached into the semi-final. Al-Rifa Group B position Bahrain 1. cũng có hai diện ngoài Al-Rifa, còn có Moving on, Al-Rifa. the last club from this pot Đội bóng này should ở be pot 3. TRØN. The club first debuted in AFC Cup last year, and this Và year đội it bóng will còn be the lại second ở campaign. bảng C, TRØN from đại diện Syria của Syria. C1. TRØN sẽ nằm ở bảng C. Moving on, we will now distribute clubs from pot 2, but we have to keep in Và chúng ta mind cùng đến với pot country 2, chắc chắn protection, là and computer will advise một us đại if there is diện any clash of the clubs của in the order Liban of their là draw. Neme sẽ không thể nằm ở First bảng club A. to be drawn from pot 2, we have Al-Sib Club from Oman. They will debut Al-Sib in Club the AFC của Cup Oman. this season, and they are from the city Asib, taking position A2. Và đội bóng này nằm ở bảng A. Second ball Ngoài from pot Al-Sib 2, Club thì Oman cũng có một đại diện khác, đó là HOÏC Club. we have Shabab Al-Khalil from Palestine. Champion of Palestine Nhà vô from địch city của Al-Khalil, Palestine, taking Shabab position Al-Khalil B2. sẽ nằm ở vị trí B2. Họ sẽ ở bảng B cùng với Final ball from Al-Rifa. the pot should be Nejmah, the Như star, vậy là runner-up of Nesme AFC sẽ nằm Cup ở in bảng C. 2005 edition. And here is the confirmation. They will go to position 2 in Group C. Halfway through with West Zone draw for AFC Cup 2022 group stage. Now we will draw clubs from pot 3 into groups Chúng ta A, đã đi được một B, nửa chặng đường and để C. xác định các đội bóng ở từng bảng đấu của AFC Cup First ball from pot 2022 khu 3. vực Tây Á, và bây giờ thì chúng ta sẽ đến với pot 3. We have Dhofar Club. HOİC Last Club của Oman. participated in AFC Cup in Dhofar 2013 Club sẽ from không thể ở beautiful cùng city of bảng Salalah. với Dhofar Al-Sib, có nghĩa là Club họ sẽ không taking ở bảng A. position 3 in Group B. Họ sẽ nằm tại bảng B. Next ball from pot 3, we have East Rifa from Bahrain. East The club Rifa will debut in AFC East Cup Rifa this của season, Bahrain. and they have already expressed sẽ their không interest thể to nằm cùng host bảng their groups. với East Rifa will take position Al-Rifa, 3 in Group nhưng C. họ sẽ nằm tại bảng C. And final ball from pot 3 should be Jabla from Syria. The club đại diện will từ first Syria. debut in the AFC Cup this season from Jabla City in Syria, Jabla taking City position sẽ 3 nằm in tại Group bảng A. A. Finally, the last pot where we have representative club Và from chúng ta cùng đến Palestine với and two pot cuối cùng, clubs pot 4. from Kuwait to be distributed into 3 groups. The first ball from pot 4, we have Kuwait Sports Club. Kuwait Sports Three Club times AFC Cup winners in 2009, 2012, and 2013. They will take position 4 in Group luôn A. là một đại diện quen mặt giải đấu này. Họ nằm tại bảng A cùng với Second ball Al-Ansar, from pot AFC 4, Club và Zabe. joining either Group B or C, we have Hilal Al-Quds from Quddus in Hilal Palestine. Al-Quds The của club has Palestine. competed in the AFC Cup Họ Group sẽ stage không in nằm tại bảng B. 2019. với Hilal Shabab Al-Quds Al-Khalil. taking position 4 Như in vậy Group là C. Họ sẽ nằm ở bảng C. Hilal sẽ nằm ở bảng C. The last ball from this spot should be Arabi Club from Kuwait. Last participated in AFC Cup in 2009 when they advanced to quarterfinal. Here is the confirmation. Arabi Sports Club, Kuwait. Arabi SC B4. của Kuwait sẽ nằm tại bảng B. This completes the draw for West Zone, and I will move on to Central Zone to do the same, splitting teams into 2 groups of Central Zone. Và chúng ta đã bốc thăm cho khu vực
Similarly, we have 4 pots, but due to lesser Bây giờ number sẽ là of khu clubs, vực Trung we'll Á. have 2 balls in each pot. Sẽ chỉ có And in hai the bảng last đấu. pot, we have only one Ở mỗi representative, pot, which will give từ us 1 cho at the tới 4 result sẽ có 2 đội. one group of 4 clubs and one group of 3 clubs, splitting all these 7 clubs into 2 groups. We'll start from pot 1, moving on to pot 2, then pot 3, completing with pot 4, Các câu lạc same bộ tham like we did gia for West ở Zone. các nhóm này sẽ được bốc thăm vào các vị trí tương ứng theo First thứ ball tự from pot 1, taking position 1 in E1 group và E. F1. We have FC Nasaf representatives from đã từng là Uzbekistan. nhà vô địch của AFC Cup. FC Nasaf, champion of AFC Cup in 2011 and runners-up in 2021, and Saudiana club who will make debut if they play in the AFC Cup. This will depend on the result of the AFC Champions League playoff match where Nasaf is thắng trong participating, cặp đấu giữa but FC either one Nasaf of these clubs hoặc take position 1 in group E. Saudiana Next ball from pot 1 should be sẽ FC nằm tại bảng HOÄC, E. who competed in the Và AFC tất nhiên Cup group FC stage last season. Kuzan And here is a nằm tại confirmation, bảng F. FC HOÄC taking position 1 in group F. Moving on to pot 2, we have 2 clubs Ở from pot 2 sẽ có Turkmenistan and hai đại Kyrgyz diện, đó Republic. là Antinasir và And Tudoi. First ball coming out from pot 2, we have FC Dordoy. They played in the AFC Cup in 2019, and they will go to Group F for the possible clash of the country protection, and they will take position 2 FC in Dordoy Group sẽ nằm F tại bảng together F. with FC HOÄC. The remaining club, Altin Asir from Turkmenistan, runners-up of the 2018 AFC Cup, which is the highest achievement of the club so far. Altin Asir take position 2 in Group E. Turkmenistan ngoài Anti-Asi còn có một đại diện Moving on khác to đó pot là 3, we Kopedat have FC. 2 clubs representing Đội bóng này nằm ở Tajikistan and pot 3. Turkmenistan. And the ball to be drawn first from pot 3 is FC THÄ from Tajikistan. This will also be a debut for the club from Tajikistan, cùng and quốc they will gia take với FC position 3 Kuzan in nên họ Group sẽ nằm tại bảng E. E. And the final ball from pot 3, Kopetdag FC. The club will make its debut in the AFC Cup this season. And here is a confirmation. Kopetdag FC Kopetdag from FC Turkmenistan của taking Turkmenistan position 3 trong lần đầu in tiên Group được tham dự F. FC Cup sẽ nằm ở bảng F. Finally, we have one club from Kyrgyz Republic who will make its first appearance in the Kyrgyzstan có một AFC đại Cup diện group đó stage là Neftchi. in pot 4. And because of the country protection, we'll draw the club and put them in Group E, where we don't chúng ta have cùng chờ xem là họ sẽ representative ở bảng from E hay Kyrgyz bảng F. Republic. So here is a confirmation. Professional Football Club Neftchi Thứ from tự Kyrgyz được Republic tự động là họ taking sẽ ở position bảng 4 E. in Group E. This concludes the draw for Như vậy là Central chúng ta Zone, đã and I'll pass the floor chia xong bảng back đấu to tại khu vực Jungwon Trung Á. to do the recap. Thank you. Some thrilling match fixtures are lined up Chúng here. ta Let's cũng go đã thấy through được the West những cặp and đấu Central hứa Zone hẹn draw sẽ cực kỳ hấp results. dẫn. A total of 23 clubs from 6 member Sự chú ý có associations thể will đổ dồn participate về from the West bảng Zone, A với and những their đại group diện như stage là match is Ansa to hay commence là in May Asif và 18th. HOÄC. Just going through some few fixtures. 3 times AFC Cup champion HOÄC is placed in Group A. And we got some AFC Cup debutants from the West Zone as well, such as East Rifa from Bahrain and Al Sib from Oman, looking to showcase their performance for the first time in the AFC Cup campaign. Now moving on to the Central Zone, 7 participating clubs from 4 member associations will compete in the AFC Cup group stage. The match is scheduled to take place from June 24th. Just looking at a glance, there are 2 representatives from Khu vực Trung Á ở bảng F sẽ chỉ có 3 đội: FC Kuzan, Dordoy FC và Kopedat Champion FC. of the AFC Cup in 2011 and runners-up in the last season, FC Nasaf is one of the representatives from this member association. Tại bảng E, Nasaf sẽ có trận đấu với Saudiana và cùng những đại diện khác đáng chú ý, Since we have ATAC. one more draw to go, Mr. Abbas, please proceed to the final draw of today. Chúng ta sẽ đến với những khu vực cuối cùng.
Và ông Thank you, Avavek Junghoan. We are ready for Berikulov ASEAN vẫn and we sẽ set là người bốc already thăm. with the pots in front of me. 4 pots, Giờ we sẽ split là them into 3 vực groups Đông Nam Á. as we did Những bảng for the đấu. earlier Ở zones đây of có sự hiện West diện của and Viettel Central. FC. Each pot has 3 Viettel clubs FC and ở we'll be putting pot them 1. into different groups accordingly. Starting Cùng from với họ group còn có G, KFC followed và by Kuala H Lumpur and City I. FC. We start from pot 1 and the first club drawn from pot 1 Và taking quả bóng đầu position tiên 1 in group G. We have Sẽ nằm tại bảng G. Đó là Kaya Kaya FC Iloilo FC from Iloilo Philippines. của Philippines. Participated in the AFC Champions League last year from Iloilo City. Năm going ngoái to thì họ group cũng là G một đội bóng đã position để thua 1. trước Viettel FC với tỷ số Next 0-5 ở trận lượt đi và 1-0 From ở trận lượt về pot trong one, khuôn khổ của vòng bảng AFC Champions We League. have Kuala Lumpur City Football Club from Malaysia. They will take position Kuala 1 in Lumpur group H. City FC The club nằm tại will first bảng H, debut in the đại AFC diện Cup của this Malaysia. season. Như vậy là Viettel FC sẽ nằm tại bảng Y. And the final ball from this spot, Viettel from Vietnam. They participated in the AFC Champions League in the previous season, and they will take position 1 in Group I. And they will make their debut in the AFC Cup this season. Đây cũng From là the lần đầu capital tiên city of Vietnam, Hanoi, mà Viettel FC Viettel FC I1. được tham dự AFC Cup. Moving on to pot 2, we have 3 more clubs to be distributed into groups. But again, let's be Bây giờ chúng reminded ta of cùng the đến với country pot 2. partition, which will apply and computer automatically generate into Và respective những đối thủ group như là Bali the teams United drawn FC, from this pot. Hougang United hay là cặp thắng First giữa ball cặp đấu coming giữa from Seoul pot 2, we have FC và Awadi Bali United United. FC from Indonesia. Bali United Coming FC from của Bali province, Indonesia. the club will take position 2 in Group G, and they last Họ sẽ nằm tại participated bảng in G. the AFC Cup campaign in 2020 Indonesia in group tại stage. khu Đông Nam Á có hai đại diện là Bali United FC và PSM Makassar. Next ball, coming from pot 2, we have representative clubs from Myanmar, either Shan United Đó sẽ FC là đội thắng or trong cặp đấu giữa San United FC From và Myanmar taking position Ayeyawadi 2 in United Group FC H. của Myanmar. Ayeyawadi United or Shan Họ sẽ nằm tại United. bảng H. They will Như take vậy là đối position thủ của 2 in Viettel Group FC. H. Ở pot 2 sẽ là Hougang United. Last ball from Đội pot bóng 2 của Singapore. should be Hougang United, and here is the confirmation. Hougang United from Singapore. The club has participated in the AFC Cup group stage in 2020, taking position Tại 2 in AFC Group Cup khu vực I. Đông Nam Á thì Singapore còn một đại diện nữa đó là Halfway through Tampines with Rovers. ASEAN zone group stage draw, Nhưng với and sự có now mặt we của move Hougang on to United pot thì 3, Tampines Rovers tại where pot we 3 have sẽ không thể nằm representative tại from bảng Y. Philippines, from Malaysia, and from Singapore. Có nghĩa là một trong From hai đại Cambodia, diện Malaysia and Philippines Singapore. Crown FC và Đại diện. Kedah The Darul. first ball coming sẽ là from pot những 3, we have đối thủ Kedah Darul của Aman, Viettel. Malaysia. Last participated in AFC Cup in 2009, Darul. coming from Kedah Họ State. sẽ nằm ở They bảng will G. take position 3 in Group G. Và chúng ta hiểu được rằng Second Phnom ball Penh from Crown pot 3, FC sẽ là đối thủ của Viettel FC we tại have bảng Y. Phnom Penh Crown from Cambodia. They last participated in AFC Cup in 2017, coming from the capital city of Cambodia, taking Phnom position Penh 3 in Crown Group FC I. cũng là một đại diện And đến từ finally, thủ đô the của last Campuchia. ball from pot 3, Đúng như vậy. Tampines Rovers from Singapore. Tampines Rovers And here is the sẽ nằm tại confirmation. bảng H. The club has taken part actively in the AFC Club competition since 2005 from Tampines area in Singapore, taking Tampines position 3 in Và Group Kuala Lumpur H. City FC sẽ được đánh giá là hai đội Final bóng mạnh pot, nhất ở bảng completing H. our draw for AFC Cup today. We have representative clubs from Myanmar, Indonesia, and winner of playoff between Cambodia and Laos. First ball from pot 4, Vâng. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với pot 4. winner of playoff between Đội Cambodia thắng and giữa Laos. cặp đấu giữa hai đại They diện will take của position 4 in Group G, Campuchia joining hoặc Lào. other clubs drawn earlier. Winner Của of hai liên playoff, đoàn. G4. Next ball to be drawn from pot 4, we have Hantarwadi United from Hantarwadi United Myanmar. đến từ The Myanmar. club will make its debut in the AFC Cup this season, coming from Bogo region of Myanmar, drawn to position 4 in Group I. Và đội Sẽ bóng nằm này ở bảng And Y. finally,
Như vậy những đối thủ của VTFC là HOČC United, Phnom Penh AFC và HOÄC United. From city of Đại diện Makassar, tới từ oldest club in Campuchia, Indonesia Liga 1, taking position Myanmar. 4 in Group H Cùng and với đó, completing the draw HOČC for United, ASEAN zone. đại diện tới từ Singapore. Thank you very much. This completes the Chúng ta draw đã for có ASEAN, and I'll pass the bảng floor đấu back to bảng G, our bảng H, bảng I MC to tại khu recap vực Đông the Nam draw Á của result. AC Cup. Thank you. Chúng ta sẽ trở lại với MC của chương trình để có những cái nhìn một lần nữa về các bảng đấu Let's tại khu vực recap the ASEAN Đông Nam zone. Á, A ASEAN total zone. of 12 clubs will participate in the ASEAN zone and their group stage matches to commence in June VTFC ở vào một 24th. bảng đấu KFC khá dễ Iloilo, thở, who showed their khác appearance rất in nhiều the với bảng AFC H Champions League last season, hay is là bảng G. located in Group G. Đây cũng sẽ And we là cơ got hội để some VTFC AFC có Cup thể debutants dám as nghĩ well. tới Kuala Lumpur City những trận đấu FC ở and vòng tiếp theo. Hantawati United FC, who will both Một đại kick diện của off Singapore, their một đại diện matches của under Campuchia. the AFC flag in Và một đại June diện của this year. Myanmar. Now, as explained earlier, for the South and East zones, the participating clubs will be named accordingly to the AFC club competitions ranking of their respective member associations. Abbas, the floor is yours. Thank you, Junghwan. We do not actually have draw for groups in South and East because each zone will have only one Ở khu vực Nam group Á for thì four chỉ có một clubs bảng đấu. playing in the competition. Các But câu we lạc would bộ like sẽ to tham gia được confirm their phân bổ dựa trên position thứ hạng in của the các hiệp groups hội thành viên. for scheduling purposes, bảng and xếp I will hạng show của AFC. clubs one by one. And we'll be putting them Điều đó into cũng group tương tự depending với on the ranking East of the Zone. member association Với they khu vực represent. cả Nam Á và Đông Á Starting from thì Group đều D, không bốc which thăm. is South Zone, we will have Gokulam Kerala from India, who will make its debut in the AFC Cup this year, Gokulam taking Kerala có position lần đầu 1 tiên in được tham Group dự D AFC Cup nằm ở South. bảng D. Second club, Bashundhara Kings Và from đội bóng thứ Bangladesh. They are regular đại diện từ participants Bangladesh. of the AFC Cup for several reasons already, and they will Bashundhara take Kings. position 2 in Group D South. Mazia Sports and Recreation from Maldives is the third club in this zone, and they will take position bảng không phải 3. bốc thăm và And là một the vị club khách đối has frequently taken dễ part dàng in để the nhận AFC ra Cup với một competition bảng đấu since duy nhất. 2013, Vẫn là một vị khách and we quen welcome thuộc. them back again. Mazia Sport and Recreation And the đại last diện đến từ position in Group Maldives. D, which is South, will be contested by 6 clubs playing in the playoff Sẽ có một stage, vòng and the playoff winner với 6 will đội, chỉ chọn ra qualify một đội to được take tham dự position vào 4 bảng D in Group ở khu D. vực Nam Á. Similar for East Zone, we have 5 clubs, Và 2 tại of them khu vực playing in Đông the Á, playoff, and với Eastern depending Long on the Lions, ranking of the member association they Boost represent, CPK, we'll put them Thailand into City positions FC. in their group, which is Group J. Starting with Hong Kong, Eastern Long Và cũng sẽ Lions, có những trận the đấu club has playoff. taken part in the AFC Cup group stage in Tiếp the tục previous là Eastern Long season in Lions, 2021, một đại diện and they quá take quen mặt position của đội 1 bóng in hàng đầu East của Hồng Kông. group. Must CPK là đại diện tới từ MUST CPK Macau. from Macau, another debutant in the AFC Cup this season. Cũng có lần They đầu will tiên take position được 2 tham in dự Group AFC J Cup ở mùa East. giải năm nay. And Tainan City from Chinese Taipei, who participated in the AFC Cup Tainan City 2021 đến từ group Đài Bắc stage, Trung Hoa. they will take position 3 in Group East. And và finally, đội thắng trong we have cặp đấu number 4 playoff giữa position hai in liên this đoàn group, Hồng Kông. reserved for the winner of playoff, which will take place between representative club of Hong Kong and Mongolia. Sẽ là đội thắng trong This cặp đấu concludes the của các câu lạc bộ procedures đến for từ Hồng Kông và allocation of Mongolia. clubs into Mông Cổ. groups in South and East zones. And Đó là overall, những this is bảng end of the đấu draw ceremony for AFC Cup 2022 ở khu vực group South và stage East today. zone. I wish all participating clubs the best Tôi hy vọng and và may cũng the chúc best may mắn cho club tới win tất the cả các câu lạc competition bộ during tham this dự season. vào AFC Thank you very Cup mùa much giải for năm your nay. attention and good luck. Cảm ơn vì đã dành sự quan tâm của quý vị và các bạn. Xin chúc may mắn. Thank you, Abbas. That really concludes our AFC Cup group stage draw. Let's recap the final fixtures Như of tôi đã today. giải thích, The South Nam and Á East và Đông Á zones. sẽ cũng thăm. Group Chúng stage ta đã for có được South những cái and tên East will tại bảng commence D, in May bảng G 18th and June ở 24th, hai khu vực Nam Á và Đông Á. 4 clubs from the 2 zones will go head-to-head for the AFC Cup group stage competition. Please also note that the host bidding invitation and other hosting detail will be circulated to participating member associations in due course.
Và như vậy là chúng ta đã có được tất cả các bảng đấu trong buổi lễ bốc thăm tại AFC Cup ngày hôm nay. Xin chúc cho các câu lạc bộ, các huấn luyện viên nhiều may mắn trong giải đấu sắp tới này sẽ diễn ra. Xin chào và hẹn gặp lại.